Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, chúng ta đã biết Trần Bình An, Ninh Diêu cùng ba người Lưu Bá Kiều, Trần Đối, Trần Tùng Phong vào núi để tìm kiếm tổ trạch nhà họ Trần. Trên đường đi thì chỉ có cái miệng của Lưu Bá Kiều là hoạt động hết công suất mà thôi, bởi vì thiếu nữ Trần Đối chỉ quan tâm tới mục tiêu là tìm được tổ địa. Trần Tùng Phong là người đọc sách, thể lực yếu nhất trong nhóm người. Bây giờ leo núi đã mệt đến thở không ra hơi rồi thì còn đâu sức để mà nói chuyện với Lưu Bá Kiều. Còn Ninh Diêu thì chắc chắn chỉ để ý duy nhất đến Trần Bình An mà thôi. Về phần Lưu Bá Kiều chính là kiểu thanh niên nhạc nào cũng nhảy, bạn nào cũng chơi. Mà không phải nói riêng thanh niên này, có thể nói đến toàn bộ phong lưu viên nhà hắn, chỉ cần ai dám đi giải một bãi trên đầu Chính Dương Sơn thì đều là hảo hán. Trong khi Trần Bình An còn dám dắt hộ dương cung phụng của Chính Dương Sơn chạy vòng vòng quanh tiểu trấn thì đúng là chân chính hảo hán, đại hảo hán. Vì thế mà Lưu Bá Kiều không cần biết Trần Bình An có muốn nhận hắn làm bằng hữu hay không, nhưng hắn chắc chắn nhận định Trần Bình An là bằng hữu của mình rồi. Mặc dù nghe có vẻ qua loa, tùy tiện trong cách kết giao bằng hữu của Lưu Bá Kiều, nhưng thanh niên này thật sự rất đáng mặt nam tử Hán đại trượng phu. Kể cả Trần Bình An có là bằng hữu mới nhận qua vài câu nói đi chăng nữa, thì khi chẳng may Trần Bình An lâm nguy, chắc chắn Lưu Bá Kiều sẵn sàng liều mạng để mà ứng cứu. Đây cũng là phong cách hành sự của cả tông môn phong đô viên, rất là có phong cách hiệp sĩ. Điều này hoàn toàn trái ngược với Chính Dương Sơn, một tông môn luôn đặt lợi ích lên hàng đầu. Có lẽ đây cũng là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến hai thế lực này đối chọi gay gắt suốt 2000 năm nay. Đến cuối cùng, những người đến được Trần gia tổ địa cũng chỉ còn Trần Đối, Trần Bình An và Ninh Diêu. Nguyên nhân là Trần Bình An đã chọn con đường xa hơn so với bình thường, bởi vì đường mà hắn trước kia hay đi thì sẽ di chuyển ngang qua một tòa núi tên là Trảm Long Đài. Nguyên một tòa núi đó đều là loại đá màu đen mà Ninh Diêu nói với Trần Bình An là cực kỳ quý giá đối với kiếm tu. Hắn không muốn những người bên ngoài nhìn thấy tòa bảo sơn này rồi sinh ra ý nghĩ không tốt, từ đấy lại dẫn đến rắc rối không đáng có. Còn trong mắt Ninh Diêu thì Trần Bình An đúng là thần giữ của, không phải đồ của mình mà đã lo có người ngấp nghé đến rồi. Và vì đi đường vòng như vậy khiến cho thanh niên Trần Tùng Phong không theo kịp tiến độ của nhóm người, vậy là sau đó đã bị Trần Đối chê phiền phức mà đuổi về tiểu trấn. Lưu Bá Kiều vì bảo vệ an nguy cho bạn mình mà hắn cũng ngứa mắt với thiếu nữ Trần Đối này rồi, vậy là hai người theo đường cũ để quay về nghỉ ngơi. Khi đi gần đến mục tiêu thì Trần Đối yêu cầu hai người Trần Bình An và Ninh Diêu có thể tránh đi nơi khác, bởi vì từ lúc này nàng đã có thể dựa theo cảm ứng của bản thân để tìm được chính xác nơi cần đến rồi. Không lâu sau, đi đến mộ tổ thì Trần Đối nhìn thấy một gốc cây dai. Tương truyền rằng nếu như trên phần mộ tổ tiên mọc lên gốc cây dai này thì báo hiệu trong nhà sẽ có bậc thánh nhân xuất hiện, mà người này sẽ là người cực kỳ chính trực, làm việc có lợi cho thương sinh thiên hạ. Mà thiên hạ đang bước vào thời kỳ đại tranh, tức là thời kỳ mà khắp nơi tranh đấu, kẻ đọc sách thì lừa đời lấy tiếng, thường nhân thì hám danh hám lợi, kẻ tu đạo lại tranh cướp cơ duyên. Giữa thời đại hỗn loạn như thế này mà lại nhận được điềm báo tốt lành từ phía tổ tiên thì tất nhiên là Trần Đối sẽ cực kỳ xúc động mà bái tạ ân trạch tổ tiên đã phù hộ rồi. Còn chân tướng của chuyện này là như thế nào thì hãy đăng ký kênh YouTube Review 5 phút, mình sẽ tiết lộ ở thời điểm thích hợp các bạn nhé. Bây giờ, khi mà chỉ còn hai người thì Trần Bình An mới lấy ra mấy quả trái cây kỳ lạ. Hắn nói rằng mình đã nhân lúc không ai để ý mà hái chúng. Loại trái cây này chỉ xuất hiện khi mà trên khắp núi đồi không còn bất kỳ một loại quả nào nữa. Nó cũng chỉ mọc cố định trên con đường này. Hắn đã ăn qua rất nhiều loại quả rừng rồi, nhưng đây là loại quả ngon nhất nên mới đặc biệt để ý hái xuống mời Ninh cô nương ăn thử. Và Ninh Diêu sau khi ăn thì thấy nó đúng là rất ngon. Ngoài ra theo nàng cảm nhận, nó còn có tác dụng là kéo dài tuổi thọ. Đây đúng là thứ mà Trần Bình An hiện tại đang cần thiết. Nghĩ đến điều này khiến nàng có chút hối hận. Sớm biết nó có tác dụng như vậy thì bản thân mình chắc chắn sẽ để cho Trần Bình An ăn hết, sẽ ép hắn ăn hết mới được. Còn Trần Bình An thấy đặc sản mà mình lấy làm tự hào về hương vị chỉ được Ninh cô nương ăn có nửa quả rồi không tiếp tục ăn nữa, khiến cho hắn cảm thấy rất là hụt hẫng. Chưa hết đâu, nàng còn hỏi Trần Bình An rằng nếu chỉ có hai trái cây này thôi thì hắn sẽ cho ai? Nếu như bây giờ ở đây có cả nàng và Nguyễn Tú, còn nếu như trong khi chỉ có một quả mà ở đây lại có tận hai người các nàng thì hắn lại chọn sẽ đưa trái cây cho ai? Không biết là trả lời thế nào mà vẫn ăn phải một cái chui kiếm vào người thí nhỉ Lương Bình An, mà nhìn mặt lúc trả lời câu hỏi của thanh niên họ Lương này cũng hèn lắm cơ. Đã xong phía nhân vật chính, giờ thì chúng ta cùng xem những sự kiện nào đang diễn ra tại nơi khác nhé. Như các bạn đã biết, bộ tổ truyền kiếm kinh nhà họ Lưu cần phải đáp ứng hai điều kiện mới có thể bắt đầu tu luyện, đó là tư chất và cơ duyên. Tư chất thì khỏi cần nói đến, nếu số 1 là Mã Khổ Huyền thì số 2 chắc chắn là Lưu Tiện Dương rồi. Còn về phần cơ duyên thì chính là tình trạng hiện tại của Lưu Tiện Dương. Bây giờ toàn bộ khiếu huyệt trong cơ thể hắn đã vỡ nát, sinh cơ như sợi tơ mảnh đang buộc lấy ý chí muốn sống của Lưu Tiện Dương. Cũng may là thuốc trị thương bí truyền của gia tộc Trần Đối được đưa đến đúng lúc, thế là tình trạng cơ thể của thiếu niên này sau khi uống thuốc thì theo như nhận định của Nguyễn Thợ Rèn thì là phá rồi lại lập. Hóa ra, đây chính là yêu cầu để có thể học được bộ kiếm kinh này. Bảo sao mà nó được đánh giá cao như vậy, lại suốt mấy ngàn năm cũng không có ai học được, bởi vì điều kiện yêu cầu quá ngặt nghèo đi.
Cuối cùng là cuộc chiến được chờ đợi đã lâu đến bây giờ mới diễn ra. Võ phu chiến cảnh mạnh nhất Lý Nghị combat với võ phu chiến cảnh đỉnh phong Tống Trường Kính. Mặc dù đã biết trước được kết quả là ai thắng ai thua, nhưng mà vẫn phải khẳng định là cuộc chiến của những võ phu là cuộc chiến mãn nhãn nhất. Còn gì kích thích hơn quyền quyền đến thịt, chiêu chiêu thấy máu. Trong tập sau thì mình sẽ phân tích trận chiến này các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!